nghiêng ngửa cho dù hơn lần nghe đắng cay. Những lời này cho mình chào anh em nhá. Mình giới thiệu đến anh em một con Omni của Pialo, có model là SA7400 mắc đôi. Đây là một con Omni rất đẹp anh em nhá, phải nói là đẹp xuất sắc luôn, hoạt động hoàn hảo, có hai đèn vu vẩy rất đẹp và có cái đèn power nguồn ở giữa, đánh được cặp A cặp B, chỉnh bass chép rất là ok. Cái con Omni, những cái dòng Omni 7400, 7600, 7800 mà có chữ mắc đôi này anh em này, mà cái mạch âm sắc của nó là rất lung linh lệnh tai anh em nhé, mà cái mạch âm sắc của nó là rất rộng, nó ghép được tất cả các dòng loa. Anh em cứ chơi bass 25 quay đầu là ghép con Omni này là tuyệt vời luôn. Công suất của nó 90W nhưng mà công suất thật ra loa anh em nhé, đánh 4 con sò than xanh đen của Lex. Nguồn và tụ của nó là rất là đẹp anh em này, anh em nhìn con tâm phổ của nó rất đẹp luôn, vàng óng luôn nhé. Rồi là cặp tụ của nó và tản nhiệt của nó rất mới đẹp, chân AV cực kỳ đẹp luôn, sáng ngời anh em nhé. Mình đang test ở cái máy tính này. Con Omni này đẹp xuất sắc, hoạt động hoàn hảo, anh em nào kết thì alo cho mình nhá.